Thọ xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, yêu thì làm sao mà không có những lúc buồn, những lúc vui, những lúc hạnh phúc, những lúc đớn đau, đúng không? Nhưng mà chính vì vậy chúng ta mới cần phải xem chương trình Giải Mã Tình Yêu. Bởi vì ở đây chúng tôi sẽ đem lại cho tất cả các bạn những cái cảm xúc đó thông qua những cái câu chuyện về tình yêu của chính cô gái vô cùng xinh đẹp ở đây của chúng ta. Xin chào các cô gái. Và chúng ta cũng sẽ nghe những cái màn tranh luận hết sức là sôi nổi đến từ hai chàng trai, đó chính là diễn viên Ngọc Trai và V-Max. Và chúng ta luôn luôn có một cái nhân vật khách mời đặc biệt. Ngày hôm nay, nhân vật khách mời này tôi tạm gọi không phải là một soái ca, bởi vì anh ấy không quá đẹp, nhưng mà độ duyên thì có thừa. Một tràng pháo tay để cùng chào đón diễn viên Mạnh Anh Khoa. Đẹp mà. Đẹp trai. Trời ơi, một chương trình nhiều gái thật chứ. 6 gần 7 người, toàn đẹp không à? 9 người lận. 9 người luôn hả? 9 Tại người. nhìn thấy gái là em hay đếm hay bị nhầm lắm. Nhìn thấy con gái anh. Con gái. Gái gì á? Không, chào chị Miko. Không, tại chị lớn hơn em mà em phải lễ phép chứ. Thôi đi, ngồi xuống. Nói chung đây là một cái khách mời mà có thể nói là đôi khi là chỉ cần một mình ảnh thôi mà cân được nguyên cả team bên đây đó. Để coi ngày hôm nay thế nào nè. Khoa à, em có yêu nhiều chưa? Dạ, yêu thì thật sự em là một mẫu đàn ông trung tình. Em yêu ai thì yêu hết lòng và yêu càng lâu càng tốt. Vì tôi là thằng khờ thủy chung. Nhưng mà thật sự thì cũng trải qua 2-3 mối tình gì đó. Thì nếu mà tính ra thời gian yêu thì em yêu cũng được gần chục năm rồi. Thì hy vọng là gần chục năm đó sẽ có những kinh nghiệm để hôm nay tới đây giải mã được tình yêu. Còn không thì bị tình yêu nó giải mã luôn. Nhưng mà em nói là em là một người trung tình, vậy thì cái lý do gì mà tới 2-3 mối tình lần chứ không phải là một? Thật sự trung tình thì không phải là yêu phải một người mới là trung tình đâu anh. Vậy hả? Thậm chí yêu cả 10 người nhưng vẫn giữ được quan điểm trung tình được mà. Nhưng bởi vì có những thứ mà một thời gian thì đó mình không hợp nhau chẳng hạn, rồi do có duyên số chẳng hạn mình phải chia tay thôi. Chứ thật sự khi yêu ai cũng muốn yêu lâu dài và nói chung là yêu tới bao giờ mãi mãi luôn. Khoa ơi Khoa, chị nghe em nói chuyện chị cứ cảm giác như là đang giờ học văn ấy Khoa. Thì kiểu là như vậy đó. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn nhanh cho các em về cái kỹ thuật trình bày những bài văn, môn ngữ văn. Thì mình cứ trải lòng để cho mọi người hiểu thì hiểu, Nhưng mà không nè, hiểu thì tự mình hiểu thôi. Nhưng mà nè, xác định lại nha, trung tình chứ không phải là tình chung về một mối nha. Thì trung tình đó là có thể yêu nhiều người nhưng mà khi yêu một người thôi, lúc nào chia tay mới yêu người khác. Chứ không phải một lúc yêu nhiều người, như vậy là không phải là trung tình. Không, nhưng mà nếu như mà đang quen người này mà thấy người mới tới mình bỏ người cũ mà mình quen người mới là mình bạc tình đó. Không đúng vậy, như vậy không thể chấp nhận được, không xứng là một thằng đàn ông. Em không phải là mẫu người như Em vậy. trả lời hay Có thể nói là ngày hôm nay mời Khoa tới rất là phù hợp với lại chủ đề của chương trình luôn. Chàng trai có thể nói là vô cùng duyên dáng. Và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là những hành động vô duyên của bạn trai khiến cho bản thân mình không thích. Câu chuyện đầu tiên đó chính là trung tâm thả bom sinh học. Trời ơi, hôm nay bắt đầu câu chuyện thơm dữ. Không khí thơm đó là do em mang lại đó. Wow. Không, ngày hôm nay tôi quyết định rồi. Không thể nào mà chỉ là một cái buổi talk show đơn thuần được. Câu chuyện hả? kể là phải kèm luôn hành động, phải có thị phạm luôn. Dạ em xin phép kể sơ sơ cái dàn ý trước rồi mình bắt đầu mình diễn luôn ha anh Khoa hả? Kể sơ sơ thôi chứ Chọn anh Khoa luôn đúng không? Dạ em diễn với Khoa nha. Tại vì anh Khoa kết hợp. Dạ Khoa diễn thì được nhưng mà phải anh bảo về lồng tiếng. Dạ cái câu chuyện này là hồi đó là em có bạn trai nhưng mà lúc đó là em qua nhà bạn ăn xong rồi xem phim. Thì trong lúc mà đang xem phim á thì xem phim hành động, tại vì em khoái coi phim hành động tâm lý này kia, đang xem xong cái tự nhiên em nghe một cái tiếng động rất ngộ Tiếng gì nghĩnh ta? luôn. Em có thể tả lại cho em cái tiếng Một đó. cái tiếng nó to được hay nó là- được mix Nó là bom nguyên tử hay là lựu đạn bình thường? Nó phùm hay nó lép? nó giữa pháo ta và pháo nước ngoài, pháo bông đồ nó trộn nó mix lại với nhau rất ngộ nghĩnh luôn. Thì mới đầu thì với lại em nghĩ là lúc đó mình đang xem phim thì âm thanh ầm đùng đùng thì em không có nghi ngờ liền. Em tại vì đang coi Không nghi ngờ liền nữa. em nhìn qua thì lúc đó em nhìn qua nhưng mà bạn trai em á là kiểu là nếu như những người nào mà người ta làm sai thì người ta sẽ
kiểu vậy. Người ta bình thường là ổng sẽ như vậy. Còn cái này là bạn trai em vẫn coi phim tỉnh bơ thôi ha. Hai đứa cái nói vậy thôi mình nghe lộn không lộn một chút nào luôn. Bắt đầu nó có mùi Bảo ơi, nó có mùi nha Bảo. Hồi nãy ăn cái gì là ra cái này mùi y chang như vậy luôn. Ăn cơm sườn rất sợ hãi. Em nghe được mùi cơm sườn không à? Tuyệt vời. Nó gọi là khứu giác lên tuyệt vời. Cơm sườn với lại uống có dầu á. Trời ơi. Trời ơi, cái gì đâu mà có món chính, món phụ, món chế vị là em cảm nhận rõ luôn á, em thề luôn. Nó được vận chuyển nó ra cái mùi rất kỳ, rất khó chịu luôn. Xong cái em phát hiện á, ủa gì kỳ á, em nói ủa là anh nói thả bom đúng không? Cái ổng nói được. Hiểu vậy, tỉnh bơ luôn đó là thôi lỡ rồi, xin lỗi tại vì không kịp chạy ra ngoài. Cái xong em nói là sao anh có thể bớt vô duyên được không? Em hỏi cái gì em cũng có thể chịu được, anh móc mũi hay cái gì em cũng có thể chịu được. Nhưng em rất ám ảnh và một cái nỗi sợ hãi kinh hoàng trong cuộc đời em là nghe tiếng thả bom và phải tận hưởng cái cảm giác đó. Em sợ lắm, em rất là sợ thả bom. Tại vì ở nhà em á là anh hai em á là hay trêu chọc, tại vì có mỗi mình em là con gái thôi, em gái em út nữa, nên là mấy anh em rất là hay trêu chọc cái kiểu mà em gõ cửa em vừa mở cửa quăng em một trái bom xong đóng cửa lại, cái nên là em rất là sợ mấy cái đó anh đỡ. Nên Rồi bây giờ em ra em diễn lại cho anh coi cái em nè sợ bây lúc giờ nào. anh Khoa diễn đi, anh Khoa coi phim với em đi. Anh đang Vậy hòa đó. mình vào câu chuyện của em mà thật sự là bây giờ là anh phải diễn luôn hả? Dạ diễn luôn. Rồi anh đang Đây quay anh phim lồng đúng tiếng không? cho. Nè Dạ. tụi mình đang ngồi coi phim nè, xong rồi cái tự nhiên anh thả bom. Hai Coi một, phim bắt nha, đầu. coi phim nha. Ok. Phim hành động. Có giống không? Không phải là Bây giờ một cơm sườn lên nào, một cơm Rồi là một bộ phim hay như vậy được chưa? Vậy. Trời ơi, phim hay thật chứ. trời ơi, anh thả bom đúng không? Anh thả bom đúng không? Em rõ ràng nghe mùi cơm sườn với mùi dưa hấu đúng không? Anh đâu có thả gì đâu, anh đang quay phim mà. Anh coi phim nhưng mà những cái hành động của anh em rõ ràng em nghe cái tiếng rất là lạ, anh thả bom đúng không? Làm gì có tiếng, chắc tiếng trong phim đó. Anh xạo, nhưng mà làm sao mà cái tiếng đó nó sinh động mà em nghe rõ ràng mùi thui lắm mà. Phim bây giờ người ta làm hay lắm em, mà nó còn có những tiếng lạ lắm. Mà phim này hay quá ta coi. Trời được có ơi, mừng. tôi nói cho anh biết, anh là một người bạn trai quá là vô duyên. Tôi không thể nào quen một cái người mà không tinh tế như anh được, anh biết chưa? Em ơi, tại anh tập trung coi phim quá, làm sao em thì mình yêu nhau Anh em có ơi, thể em ra lấy em khẩu đang trang nghĩ em đeo được mà. Em đang nghĩ anh lần sau á, những cái phim mà tình cảm lãng mạn hãy đuổi em qua coi. Còn những cái mà hành động bom nguyên tử B52 á, anh coi một mình nghe chưa? Sao? Ê, tự nhiên cái vô đây cái bị chửi ngon vậy ha. Tự nhiên mới hôm nay ra chưa được một cái gì, cái bắt đóng một cái vai thật sự là nó có mùi thật chứ. Mọi người đã cảm nhận được đầy đủ mọi giác quan luôn khi mà nghe em kể câu chuyện của em. Thật sự cuộc đời anh chưa gặp một người con gái nào mà nó có Tinh cuộc tế. đời nó không nó bi đát như em á. Cảm giác em gắn liền với những cái gì đó mà nó không được sạch sẽ cho lắm. Mà cái thật sự cái câu chuyện của em nó rất là đa màu sắc. Nó vừa có hình ảnh, nó vừa có những Âm cái thanh gọi là âm ngon thanh, nè. có sắc nét, và quan trọng là nó toát ra một cái mùi gì đó mà người nghe cũng phải bịt mũi luôn đó. Thôi nhưng mà thật sự là bây giờ mình thử đặt một cái trường hợp là nếu như bạn nam mà bị rơi vô cái trường hợp đó thì mình nên ứng xử như sao Khoa? Theo bạn kể thì đó thật sự là không phải một hành động cố tình, đúng không? Chỉ là vô tình thôi. Nhiều khi người ta tập trung coi phim quá thì nó bị phân tâm, và nhiều khi thì mình đặt mình vào cái đại phim hành động nữa. Nhiều Đâm cái áp ra- suất thôi, áp Đúng suất rồi. trong đường ruột thôi. chứ không phải là cố ý. Ví dụ như là bạn trai em mà nói là em ơi, em đánh rơi cái gì kìa, em vừa cúi xuống một cái, bạn trai em hành động cái hành động đó, đó mới là vô duyên. Chứ còn đấy chỉ là một hành động, anh nghĩ chỉ là một hành động người ta không cố ý thôi, có thể bỏ qua được. Không, nhưng mà em nghĩ là những cái lúc như vậy á, ví dụ mình không chịu được thì mình sẽ chạy ùa ra cửa hoặc là nhà vệ sinh hay cái gì đó, xong Nó rồi hay mình đi quá, vô, nó không mình vẫn lý tiếp rồi. tục mà. Hành động nó hay Chứ quá tự vậy. nhiên đang coi phim hay tự nhiên vậy thì Chắc là chàng trai không kiểm soát được không? Tại Tức vì là là nó không- chế độ không biết auto thôi. đó. Mà đôi khi là Bụng yếu em hiểu không? Bụng yếu. cũng tại em ăn cho người ta ăn cơm sườn rồi uống sinh tố dâu làm gì người ta không có kiểm soát được, em hiểu không? Đâu. Lần sau kinh nghiệm em nhé. lần sau em nếu mà có như vậy thì em sẽ ăn cherry, em thích mùi nào thì em sẽ ăn cherry. Ủa vậy là em thích cái mùi đó là Trời ơi, chị chóng mặt quá. Nói chung là
Các bạn nam nào mà có rơi vô tình huống đó mà gặp là bồ của Trâm thì cũng không có gì phải buồn hết. Quan trọng là bạn ăn cái gì thôi, chứ không quan trọng là bạn làm cái gì. Câu chuyện cái đi. Rồi, câu chuyện tiếp theo. Ngồi cạnh bạn gái mà rung đùi. Cái này thường là phải là gái Bắc nè, phải là con gái Bắc mới biết cái này nhiều, chứ con gái miền Nam ít ai biết cái chuyện này lắm. Thật ra cái này thì nó cũng hơi kỳ, nhưng mà Phương cũng là thuộc cái tiếp người hơi bị khó chịu. Tức là không phải là chỉ về cái chuyện rung đùi không, nhưng mà với rất là nhiều những cái hành động khác nhau nữa. Cái gì mình không thích là mình sẽ nói. Và đây là một trong những cái mà anh chàng này trong cái giai đoạn mà theo đuổi. Nói chung là tất cả về tính cách, gia cảnh, mọi thứ đều rất là ổn, cũng rất là hiền lành. Duy chỉ có cái vấn đề này là Phương cảm thấy là bị mất điểm luôn, và Phương bye bye luôn. Là bởi vì bị rung đùi. Với lại với cương vị là một giám đốc chẳng hạn, mà mình ngồi như cái cảm giác đó rất khó chịu. Ngày xưa là tại vì do học cấp 2 chung, thì sau này gặp lại có mời Phương đi xem kịch Chiếc Áo Thiên Nga, kịch ca cải lương mà có rất là nhiều nghệ sĩ đóng, cũng là một cái chương trình rất là lớn. Thì tự nhiên mình đang ngồi, mình cứ thấy cái sàn nó rung, rất là khó chịu. Đến ngồi xong cái rung quay qua cái thấy bạn ngồi bạn rung đùi, là bắt đầu tự nhiên là nó bực không thể chịu được. Ủa có thể ngồi yên được không vậy anh? Là có sao đâu em, vẫn cứ ngồi rung tiếp. Trời ơi. Là ngồi vậy hả? Ngồi vậy hả? Chị không biết diễn tả, nhưng mà chị rất ghét con trai ngồi sao rung đùi. mà để coi vừa coi Không, vừa tức coi là, kịch tức là ngồi bình thường mà cũng hay sao không biết sao nữa, mà cảm giác là ủa rung đùi là thường phải ngồi vậy đúng không? Đúng rồi. em kiểu gì Vô cũng quán rung cà phê được nó luôn rung á. vậy Tức là nè. chị nói xong rồi cái bạn vậy thay đổi thế mà vẫn rung. Nhưng mà có lý do gì không, hay là tự nhiên cái ghét người ta vậy đó hả? Phương ghét tất cả những cái kiểu rung đùi. Tức là bây giờ chẳng hạn như là Phương đang đi với một bạn nam nào đó, thì là em Phương mà ngồi rung đùi, em đừng rung đùi nữa không, khó chịu thiệt luôn á. Là Phương sẽ nói thẳng luôn á, là rất là khó chịu cái kiểu mà ngồi nói chuyện với người khác mà cứ ngồi rung đùi á, nhìn nó rất là bực mình. Đang tập á. Thật ra lý do tại sao Bảo nói là cái chuyện mà là người Bắc người ta không có thích cái chuyện mà người đối phương mà rung đùi á, mà đặc biệt là con gái mà rung đùi là không được luôn, là bị đánh á. Là tại vì á, người ta nói về tướng số, những ai mà ngồi rung đùi là có gọi là dâm tướng. Cái đó thì Phương không biết, nhưng mà Phương bị khó chịu á. Trong Nam thì cũng có một cái khía cạnh về cái nói về cái việc rung đùi á, là tại vì ngồi rảnh nó không biết làm gì á, rung đùi á. Kiểu mà rung đùi thì sẽ công việc nó sẽ không đến, kiểu Là mất lòng hay gì đó Phương. đúng rồi, Đó là kiểu, nhưng mà cái người, cái tướng của người, tức là tự nhiên mình ngồi với một người nào đó bên cạnh mình hay trước mặt mình, cái ngồi rung đùi cảm thấy rất bực mình luôn á, rất khó chịu. Cái đó là không có tôn trọng người đối diện, tại vì rung đùi thường là một Kiểu là như tỏ vẻ vậy. bề trên, hoặc thứ hai là còn rảnh rỗi nữa. Cái Phương tức quá, Phương ngồi á, Phương đạp cái chân cái dạ đúng. Mà anh ơi, cái rung đó em nghĩ là một thói quen mà họ Đúng rồi, không cái ý đó thức là- được luôn. đó nó bị thói quen. Thì bởi vậy mới nói, nếu như bạn nào đi chơi với bạn gái những lần đầu thì chúng ta cũng nên hạn chế những cái điều đó, bởi vì thường là đây là một trong những cái hành động được liệt mà có chuyện là không lịch sự lắm khi mà ngồi với người đối diện. Tăng cân thì chê em béo, giảm cân lại chê em quá gầy. Em nào vậy? Giờ để em tâm sự anh nghe, em khổ lắm. Em tâm sự em khổ lắm. Em rất khổ luôn á. Hồi trước á mập á thì lại nói là hỏi em ơi em giảm cân đi, sao em mập quá. Rồi xong mà khi mà em giảm cân em ráng nhịn ăn nhịn uống, không dám ăn cái gì hết, chỉ uống nước với lại ăn rau thôi. Ốm xuống thì nói là sao em ốm quá vậy, em ăn lên cho mập lên được không. Giờ sao ta không biết nói làm sao luôn á. Trai uống em cân đối á, nhiều khi em bị nặng ký thì nặng ký quá, mà mình thấp ký quá, không phải nằm ở mức độ trung bình không? Không vừa lòng bất cứ một thứ gì hết. Chị cũng nghĩ là cái dạng giống như là kiếm chuyện để nói, không vừa lòng á chứ đó mà. Em rất là ghét con trai nói con gái là mập hay gầy. Đúng rồi đó. Góp ý thì được, nhưng mà giữa đông người mà nói vậy rất là vô duyên mà không chấp nhận được. Thì em á, thì em toàn bị người ngoài chọc thôi, nhưng mà cái đó em cảm thấy bình thường. Nhưng mà cái người yêu mà nói vậy là em không chấp nhận rồi, nhưng mà hên quá em không bị. Nhưng mà bạn của em á, là anh hiểu không, nó là một cái người có cơ địa mập sẵn, thì nó dễ tăng cân, nhưng mà thật ra nó ăn không có nhiều. Thì lúc đi chơi đó là có đông người, mà bạn trai cứ nói là trời mày mập mà ăn cho cố vô, có nghĩa là giỡn, nhưng mà giỡn không đúng lúc. Ví dụ như là hai đứa thì chấp nhận được, đây đông người mà rất nhiều lần như vậy, đến nỗi em cũng phải nói câu là trời ơi anh nói vậy đâu được đâu, người ta mũm mĩm chứ có mập đâu. Nói chung mình lựa lời để mình nói, mình nhắc khéo, nhưng mà cứ vậy. Con mập này dậy đi lên miếng vậy. Con mập này dậy đi lên miếng vậy. Ý là cái kiểu vậy á, em xin lỗi. Trời ơi, nói cái gì Miko. Các bạn có nghĩ hành động vừa rồi là diễn không? Em xin lỗi rồi, em thuận bên. Thì ví dụ vậy nè, em thấy bức xúc lắm, tại em đặt trường hợp đó là em cũng khó chịu lắm anh. Đúng rồi anh.
Tại vì cái vấn đề là con gái á rất là kỵ cái việc nói về cái ngoại hình của mình á. Ví dụ có yêu người ta đi thì phải yêu hết chứ mắc mớ gì phải nói điều đó. Tự nhiên cái bạn trai mình cứ lo em mập quá à, chẳng lẽ giờ sao cái mình thương bạn trai mình cái mình giảm cân xuống. Cái mà con gái nó thường ham lắm anh. Giống như kiểu là giảm cân là phải giảm cho ốm thiệt ốm chứ không thể là ốm nào giảm vừa được. Xong rồi em ốm quá giờ sao? Hay là con trai cảm thấy cái điều mà trên mập đó là kiểu đáng yêu dễ thương để chọc? Không em ai hiểu. muốn chơi bạn gái mình cả, thật đấy. Thật sự thường thì còn em chê người ốm thôi. Ví dụ là sao dạo này nhìn em ốm vậy, em ăn uống vào đi, đừng có nhịn ăn nhịn uống gì đi. Chứ em cũng chưa bao giờ chê bạn gái mập hết á. Nhưng mà thật sự nhiều khi người bạn trai đó muốn tốt cho mình chẳng hạn. Nếu mà xét về góc độ tùy từ cái thái độ nói nữa. Ví dụ như là sao mà em mập quá vậy em, thì đó là vô duyên. Em mà sao dạo này mập vậy em mập Em nhiều cũng thấy khi lúc thấy mập nó vô duyên quá đấy. Nhưng mà nói là ví dụ sao dạo này em ốm quá vậy thì đó là một câu như kiểu là quan tâm á. Em không cần biết cái quan tâm hay không quan tâm, mày đừng có nói mập với ốm ở đây mệt mỏi quá. Đấy là người ta nhiều khi người ta góp ý, nhiều khi là cái mà cái người mà yêu mình á, người ta nói như vậy để mình biết mình đang ở trạng thái nào. Chứ lúc nào cũng em đẹp quá vậy, nhìn em tướng em nhìn đẹp ngon quá vậy, xinh quá vậy. Rồi cuối cùng lúc nào mình cũng nghĩ trong tâm trạng mình là mình xinh đẹp hết đó. Mình không bao giờ mình tu sửa, không phải sửa theo kiểu là đi sửa mà sửa theo kiểu ăn uống. Ví dụ ốm thì ăn uống vào, còn mập thì mình có đi tập thể dục. Nhưng mà lúc nào cũng ở chìm đắm trong cái sắc đẹp, trong cái lời nói đó thì nhiều khi là mình cũng không có tốt được. Đó là quan điểm của Khoa. Đúng rồi Khoa. Còn anh Ngọc trai Hả? anh nghĩ sao? Anh thấy cái vấn đề này nó rất là dễ giải quyết nếu như mà cái người bạn trai đó chịu nói rõ cho em hiểu rõ. Ví dụ nha, lúc đó là em hơi bủm bỉm đúng không, thì chỉ cần nói rõ thôi, với cái chiều cao này anh nghĩ là cái số cân này nó sẽ tốt cho cái cơ thể của em hơn. Ai mà kỹ Là được xong. như bạn Thì tất nhiên là mỗi người nó có mỗi cái cách hành xử khác nhau. Tại vì là bản thân trai không phải là đã gặp trường hợp này hay là mình nói rồi, nhưng mà là cũng như những người bạn đã chia sẻ những cái câu chuyện của mình đó, giống như là em vừa mới kể cho mọi người nghe, thì là anh nghe được rồi thì anh tự đặt suy nghĩ coi là liệu rằng lúc đó là mình sẽ trả lời như thế nào, hoặc là mình sẽ có một cái cách nào đó để mà mình làm dịu cái vấn đề. Thực sự là anh không bắt em lâu mà là anh gợi ý cho em là em ơi giày nó tốt hơn á, còn em làm hay không thì cái đó là việc tự do cá nhân của em thôi. Đúng rồi. Đó thì là nó sẽ dễ dàng hơn là cái việc nó ê mập quá giảm cân đi, nhưng mà giảm bao nhiêu cân không nói rõ. Cho nên là trong mọi chuyện là mình chỉ cần gợi ra cái ý thôi, còn đối phương có thực sự muốn làm hay không á là mình tính tới cái chuyện khác. Đó cũng chính là lý do mà gây nhau hoài sao. Nó là một cái mâu thuẫn với mỗi người sẽ có một cách nghĩ khác nhau. Nói chung là phải lựa lời mà nói. Đúng rồi, thật ra là ngoại hình của phụ nữ đừng nên nói động vào. Nếu như mà một mối quan hệ đủ trưởng thành á thì mình có thể nhận xét về vấn đề này được. Còn nếu như mà vừa mới quen 2-3 ngày mà nói luôn á thì cái đó là thật sự rất là vô duyên. Tại vì giống như là mình đang cố gắng hướng cái đối phương á thành cái hình mẫu mà mình muốn trong đầu á, nó sai. Câu chuyện tiếp theo, bình phẩm về tô cơm của người khác. Nãy là vóc dáng ở bên ngoài ha, giờ là ăn uống ha. Chàng trai nào đây? Chuyện của Nhã, chuyện này thật ra là chỉ là mới là crush thôi, nhưng mà mời đi ăn trưa chung. Cái xong rồi ngồi bên bàn này thì hai đứa đang ăn, cái xong bạn nhìn thấy cái bàn bên kia người ta cũng đang ngồi ăn, thì cái tô cơm của cái bạn bên đó là thì giống như người ta có thói quen là còn một chút cơm với còn một ít đồ ăn thì người ta bỏ canh vô người ta ăn luôn. Thì bạn nam này ngồi bên này với Nhã thì nhìn qua bên đó kêu là bạn bên đó ăn như lợn. Bạn bên đó ăn như lợn. Ăn như lợn. Ăn như lợn. Xong rồi kiểu Nhã đang gấp đồ ăn, cái kiểu nói cái gì vậy? Cái kiểu Nhã bị đứng hình luôn á. Nhã kêu là ủa tại sao lại nói như vậy? Cái bạn ấy kêu là bạn ấy rất là dị ứng với cái kiểu ăn mà bỏ đồ ăn, bỏ cơm rồi bỏ canh rồi ăn chung như vậy, nhìn rất là kỳ cục, như là ăn giống như con heo nó ăn vậy đó. Vô duyên tôi ăn vậy đó bà nội. Đây là phần lớn ăn Tôi ăn như vậy đó, không luôn, từ nhỏ tới lớn. Đủ nhiều người quá. Nói chị luôn đó chị. Kêu lại đây nói chuyện tôi nè. Kêu vô đây ngồi nè. Kêu vô đây ngồi. Bước vô đây. Ăn cơm hả, bới tô cơm để tất cả vô xong lên ngồi xúc ăn là thích nhất trên đời luôn. Mà đặc biệt ha, đặc biệt mà canh khoai mỡ, canh khoai mỡ ha, xong bỏ thịt vô chan nước vô cái trời ơi ngon thương sắc luôn. Không thì thật sự lúc đó Nhã bị đơ, tại vì ủa cái đó là tại vì Nhã nghĩ đó là chuyện bình thường mà lúc đó là Nhã cũng đang định ăn vậy luôn đó.
Cái xong bạn nói xong cái nhập bỏ xuống luôn, vẫn ngồi nhà ăn một cách bình thường. Gặp tôi là tôi ăn luôn cho đã người á. Cái xong là từ sau hôm đó là quyết định là không có tiến tới với bạn này được rồi. Tại vì thứ nhất là đi bình phẩm cái bàn ăn của người khác là không được rồi. Thứ hai là cái thói quen ăn uống là thói quen của mỗi người. Tại vì có người thích ăn kiểu này, có người thích ăn kiểu nọ, miễn là không phải là ăn kiểu bổ bả hay là không biết ăn trong nồi ngồi trong hướng thì lại là khác. Cho nên là từ sau hôm đó là coi như là không tiến tới với bạn đó nữa. Đúng rồi đó. Smart choice. Nhưng mà Nhã có bao giờ tìm hiểu kỹ thêm chút xíu là tại sao bạn nói vậy, tính cách của người ta Có, là tại vì ngay khi bạn nói là ăn như lợn thì Nhã đã hỏi liền rồi là tại sao lại nói như vậy, thì bạn ấy phân tích là bạn ấy rất là dị ứng khi mà ăn kiểu đó. Bạn ấy nhìn thấy người khác ăn như vậy, bạn ấy cảm giác giống như là nhìn nó giống như là một cái máng của con heo ăn vậy đó. Khi Nhã nói là Nhã kêu là tại sao lại nói như vậy, anh ăn anh cảm thấy cái vị nó làm sao, kêu là không, anh không ăn như vậy từ nhỏ tới lớn rồi, gia đình ăn của anh ăn là phải đàng hoàng, ăn là ăn từng món một. Thì Nhã mới phát hiện ra đó là cái thói quen của gia đình người ta như vậy. Ê, tôi ước gì tôi là cái người ngồi bàn kế bên mà tôi lỡ nghe được á. Trời ơi nó đã ha. Thiệt. Sao vậy? Tôi ăn nữa cứ như là tôi làm cho nó đã ngươi, tôi ăn rồi sao mà tôi nhìn á. Tôi mà là cái người bạn kế bên đó hả, tôi kiếm cách tôi bắt nó vô, nhốt nó vô phòng, tôi trói nó lại, cho nó nhịn đói 3 ngày 3 đêm luôn. Cái gì vậy Để Bảo? đồ ăn vô cái máng Ê, đó đó. chương trình truyền hình giáo dục nghe chưa? Truyền hình gì đó Tức đâu ra một cái thằng vô duyên như vậy. Người ta ăn đàng hoàng. kìa. Em ức không nói lên lời luôn. Nghĩ làm sao mà. Tự nhiên cái chuyện uống là đi phàn nàn. Cái đó là ăn một cái nét ăn rất là bình thường. Thà như người ta ăn, người ta ngồi làm sao hay là người ta nhai chép miệng gì đó. Là một người đàn ông mà đi ra ngoài mà đẩy những cái đó thì thật sự người đàn ông nó hơi bị nhỏ nhặt, với lại nó bị một cái gì Tiểu đó tiết á, á. hơi để ý tiểu tiết quá mà. Ai bị cái trường hợp là bạn bị trực tiếp chưa? Đi ăn với lại người yêu xong rồi bị người yêu luôn Soi mói cái chuyện mình ăn như thế nào đúng không? Cũng muốn hỏi mọi người luôn, ví dụ như vậy, thói quen ăn uống khác nhau. Ví dụ như Trinh rất thích ăn tỏi, rất thích ăn hành, nhưng mà mọi người cũng biết ăn cái đó thì nó để lại mùi. Thì ok, Trinh đi với bạn trai Trinh sẽ nhịn không có ăn. Trinh sẽ không ăn tỏi, không ăn hành. Nhưng mà nhiều khi á, người yêu mà mình gặp bất ngờ hoặc là rảnh cái chạy ra gặp nhau thì có thể là hồi nãy mình có ăn, xong bây giờ gặp cũng la mà với thái độ rất gay gắt. Mà sao người ta biết? Vẫn nghe mùi. Rồi ra em lại ăn hành đúng không? Nghe mùi khó chịu muốn chết. Rồi thậm chí ăn tỏi xong đánh răng vẫn không chịu được, có nghĩa là ghét cùng cực ghét mà có chút xíu. Nhưng mà nếu mà như vậy có nghĩa là mình phải bỏ luôn một cái sở thích của mình luôn. Bỏ luôn một không, là tại vì trên đời này có rất là nhiều người ta bị dị ứng cái chuyện hành với tỏi là thật, và người ta không chịu được cái mùi đó là thật. Thậm chí đi ăn với người ta mà kiểu là để cái tô hành trước mặt người ta còn không chịu được, người ta bên kêu để cái tô vào chỗ khác đi. Nhưng mà không được tỏ thái độ gay gắt vậy. Vậy giờ phải làm sao? Giờ tôi nhịn luôn đúng không? Không phải sai rồi. Tại vì là trai là một người không thích ăn sầu riêng, cũng tuyệt nhiên là không thích ăn mắm. Nhưng mà người yêu mình là thích ăn sầu riêng mà thích ăn mắm thì hiểu ý rồi đúng không? Thì lúc mà anh ơi thèm quá, thèm gì? Thèm sầu riêng, mua về ăn đi. Thì là cứ về ăn, thì ăn xong thì nói chung là mình đừng có để ý, tại cái đó là cái sở thích riêng của người ta rồi. Thì là ăn xong rồi đó, kiểu lại giỡn phải không? Anh lại cho hung cái nữa. Thôi không hung này, biết anh ghét rồi mà là còn gì nữa, thôi lại hung cái đi. Thì mình đang cố gắng tìm một cái hướng giải quyết nào đó để mà cho câu chuyện mình nó trở nên dễ thương hơn, chứ mình đừng có gay gắt quá. Chứ còn cái kiểu như vậy á thì ta thấy là hơi bị gia trưởng á. Tại vì có thể là mình không thích, nhưng mà người yêu mình thích mà, thì cô ấy đã cố gắng là những cái lúc mà là đi chung á là đã kiềm chế lại rồi, là không ăn rồi. Thì tự nhiên lúc mà là cô ấy thèm quá ăn, tự nhiên đùng xong cái anh xuất hiện rồi anh lại la, đó là nó bị vô duyên. Kiểu như là khi mà là bạn ở gần với lại người yêu như vậy á, bạn cảm giác không an toàn, lúc nào cũng chuẩn bị la á, hiểu không? Cho nên là nếu như mà là đã thực sự yêu nhau thì là nên tôn trọng cái sở thích của riêng nhau xíu đi. Thì cứ ăn đi, thì mình tránh ra chỗ khác. Khi nào mà mình thấy được rồi đó, bớt mùi đó thì lại nói chuyện là bình thường thôi, chứ có gì đâu. Đừng phán kháng như vậy. Cái đó là bạn kia sai đúng không? Đúng rồi, là bạn kia sai. Đúng rồi, cái đó chị với cô phải góp ý. Chứ để như vậy cứ mỗi lần chị thèm ăn tỏi ăn hành là phải hồi hộp, trong tâm lý hồi hộp, ăn không bao giờ ngon hết. Chị không được ăn luôn á, chị không được ăn luôn á. Mà mình lại thích cái món đó nó mới đau chứ. Là kiểu như tự nhiên cái cầm củ tỏi lên xong mới đưa vô miệng nó, em làm gì vậy? Dạ em trừ tà, dạ em trừ tà.
ổng nói Trinh có phải là sợ ma cà rồng lắm không mà suốt ngày cứ ăn tỏi hoài. Dạ không, em sợ anh đó anh. Sợ anh đó. Em sợ anh. Ăn tỏi với ăn hành theo khoa học chứng minh là rất tốt cho sức khỏe ha. Vậy hả? Cho nên là anh đó anh không có ăn được là đó là cái chuyện riêng của anh thôi. Và cái chuyện anh nói như vậy là cái chuyện anh bị thiếu tế nhị ha. Đó, có ai Vậy là tôi đúng. đúng, lần này tôi thấy bạn đúng rồi. Giờ tôi kể tiếp được không? Được. Tại hồi nãy tôi kể một cái chuyện của tôi, giờ tôi kể lại ngược lại chuyện của bạn trai tôi cho nó công bằng. Trinh rất là ghét cái chuyện lái xe mà khi tấp vô lề không tắt đèn. Đúng. Tại vì nó sẽ chiếu vô mặt người khác, hoặc là Chính xác. nhiều khi Trinh leo xuống xe rồi Trinh phải mở cửa hay cái gì đó thì nó lại đèn nó chiếu vô mặt Trinh. Nhưng mà bạn Trinh lại cảm thấy cái chuyện đó quá rắc rối. Bạn Trinh tắt đèn xong tí hồi sẽ quên mở đèn. Nhiều khi chạy xe nguyên một đoạn đường quên mở đèn rồi có thể là cảnh sát giao thông vậy nè. Bạn không có thích cái chuyện đó, và mỗi khi Trinh nói anh tắt đèn đi là bạn còn cố tình tắt mở cho Trinh chói mắt trơn. Tôi nghĩ đây là một chàng trai vừa không có tế nhị mà vừa tính thiếu đó. tinh tế. Nó không có tính gì gọi là cái tính. Không, tính con cá. Tính con cá. Thiệt Em kỳ có lắm. câu chuyện nữa là anh bảo Sao? bạn trai của em khi mà lái xe á, em mở nhạc Việt lên không chịu, lúc nào cũng phải bắt nhạc tiếng Anh mới chịu nghe. Rồi em mà mở nhạc Việt lên bắt đầu ngồi cằn nhằn thôi em tắt đi anh không muốn nghe nhức đầu quá. Bắt đầu mình cũng phải, mình không có cái sở thích của mình á, lúc nào cũng phải bắt mình nghe nhạc tiếng Anh hết á. Coi như là không có hợp gu nhau Không đúng có không? hợp gu gì hết á, chia tay rồi. Nghe một hồi hôm nay tới đây thấy mấy bạn ngồi đây giống như kiểu bị đàn áp làm sao á, thì không cho ăn uống thì không cho nghe nhạc nữa. Thấy cảm giác như ba anh em mình hiếm thật chứ. 4 là 4 anh em mình hiếm. Như vậy là em thấy được rất là nhiều người đàn ông thiếu tế nhị đúng không? Thôi bây giờ mình kể tiếp câu chuyện khác nha. Hất mặt về phía bạn gái. Nguyên nhân hết tiền ở đây nè. Gì? À, Chắc đi ăn, đi uống hay đi shopping gì quá. Dù gì. Câu chuyện này không phải là của em nhưng mà là của bản thân em. Và khi mà em nghe bạn ấy kể á, thì em là cái người nghe lại thôi mà em cảm thấy rất là tức giùm bạn của mình. Bây giờ em vừa kể em vừa hành động luôn được không? Cho anh Khoa diễn. Anh Khoa diễn. Thôi em Cái mặt anh Khoa rất tội nghiệp luôn. Không, em nghĩ là anh Khoa sẽ diễn vai người bạn thân của em Đạt. Rồi ok. Em sẽ diễn vai bạn trai của người đó. Bây giờ câu chuyện là như thế này. Ngày hôm đó thì bạn thân của em được bạn trai và gia đình bạn ấy dẫn đi nhà hàng ăn. Và buổi nói chuyện rất là vui vẻ, giống như là ra mắt gia đình này nọ vậy đó. Và hai người đang nói chuyện, nói chung là bởi vì đi với gia đình cho nên người bạn trai này rất là vô tư, cho nên quay qua nói với mẹ là kiểu làm nũng. Mẹ Gì? con hết tiền rồi. Mới cho mày tiền nữa mày hết nữa, mày làm gì mà hết tiền vậy? Thì đây nè. Oh wow. Xin phép mình vệ sinh đi Khoa. Xin phép mình vệ sinh đi. Thưa bác, xin phép con đi vệ sinh. Chia tay. Tại sao có một người bạn trai như thế được chứ? Không thể chấp nhận được. Trời ơi, mới ăn được 2-3 miếng nghe một câu muốn đi vệ sinh luôn à? Đó. Anh hiểu. Anh là vai nữ mà anh còn cảm thấy bức xúc gì khi mà em nghe được cái câu chuyện của bạn em thì em rất là giận nó luôn á. Em hỏi là ủa rồi cái lúc mà bạn mày làm như vậy thì mày như thế nào? Thì nó chỉ nói thì tao có biết làm gì đâu, tao chỉ biết cắm mặt ăn tiếp thôi. Tức là nó không dám phản ứng gì lại luôn. Mình nghe mà rất là bức xúc. Tội cho cô gái ấy. Tội cho người con gái đó. Chị bị một cái tật là phản ứng chậm á, hay rơi vào những cái trường hợp mà chẳng hạn bị hất mặt qua nhà mà chị quay lên hả gì ạ? Chị nghĩ chắc là nó sẽ đỡ được cái tình cảnh này rất là nhiều, tại vì chị hay bị cái tình trạng là người ta nói xong chị không kịp nghe người ta nói cái gì hay là người ta nói cái gì chị không để tâm á, là đảm bảo cái đó chị nghe là biết liền luôn đó chứ không hiểu chậm được đâu. Khó nhỉ. Tính ra là các cô gái đây cũng từng gặp cái chàng trai mà họ có những cái hành động đúng nghĩa là khó đỡ luôn á. Không biết đỡ sao luôn. Không. Em nghĩ là thật sự thì con trai là có rất là nhiều cái vô duyên mà em ghét luôn. Nhưng em thật sự không dám ghét. Ghét bữa nào trời ra bữa đó đúng không? Chính xác. Đó. Đó em sợ vậy đó. Nên là mặc dù em ghét nhưng mà kệ luôn. Không, nhưng mà em phải đặt hoàn cảnh em là người con gái đó đó. Em phải đặt cái hoàn cảnh khi nghe được câu nói đó. Ví dụ đang ăn một món ăn thật là ngon, đang nhai chuẩn bị nuốt chẳng hạn. Che miệng lại đâu còn che miệng lại ngại ngùng, đang ngại ngùng tại gặp mà gia đình của bạn trai mà. Trời ơi bao nhiêu cái gì vô duyên là mình phải giấu hết đi. Mình
bộc lộ những cái mà có duyên nhất đang ăn, ví dụ đồ ăn ngon thật là ngon, ăn nhà hàng mà đang nhai chuẩn bị nuốt, trời ơi nghe nó như sét đánh ngang tai luôn. Nó thật sự lúc đấy không biết phải làm luôn á. Lúc đấy từ cái mình nhớ tới lúc đó chứ không thể nào quên được cái khúc đó đó. Ây da, rồi cuối cùng câu chuyện của em đi về đâu Linh? Nhưng mà của bạn em chứ. Cái người bạn này của em thì bị lụy tình quá. Tức là không hiểu tại sao mà vẫn cứ yêu cái người bạn trai đó. Và kiểu khi mà người con gái họ yêu nhiều quá thì họ sẽ suy nghĩ bằng cái cách là họ phản biện lại. Tức là họ sẽ bào chữa cho cái người yêu của mình. Tức là bạn ấy sẽ nghĩ là chắc là người bạn trai của người đó vô tư quá, cho nên là buộc miệng lỡ nói như thế. Hoặc là tại vì đi với gia đình cho nên là không có giữ kẽ này nọ. Nhưng mà thật ra bản thân em khi mà em ngồi nói chuyện với nó, em cũng có nói là không, cái vấn đề này là cái người đó đang không có tôn trọng mày. Tại vì dù sao đi nữa thì mày đang gặp gỡ gia đình, mà biết đâu sau này nếu như hai đứa có tính tới chuyện tương lai lâu dài thì còn là ba mẹ chồng nữa. Mà mình lại bị ngay một cái ấn tượng xấu. Nói như vậy chẳng khác nào là nói bạn em là một cái đứa đang đào tiền hoặc là đang xài tiền phung phí của bạn trai nó hay như thế nào đó. Nghe rất là khó chịu. Và em cảm thấy đây là một cái hành động từ đó tới giờ mà em cảm thấy vô duyên nhất nên ấn tượng lắm. Không, đúng thật. Đúng là mình nhìn thôi mình cũng cảm thấy bức xúc giùm cho người con gái đó. Nghe thôi mà đã thấy mình cái hoàn cảnh khúc đó là từ nó quá lâm ly bi đát đi. Mà nếu các bạn nữ và các bạn là người con gái trong cái hoàn cảnh đó thì các bạn sẽ ứng xử như thế nào? Ăn cho hết bằng tiệc rồi về, coi như bữa ăn cuối xong chia tay luôn. Vẫn ăn luôn hả? Theo em thì em nghĩ lúc đó em không có phản ứng gì đâu, tại vì lúc đó là có gia đình nữa, không có thể làm vậy được. Em sẽ đùa lại, em nói là anh nói gì kỳ vậy anh, bác anh nó giỡn thôi chứ không có gì đâu, như vậy phải có một cái gì đó nó giỡn với nó hòa lại. Dạ đúng rồi, nó hòa lại với cái không khí đó. Các anh đừng có lấy cớ em xin tiền mẹ nha, không có nha hay gì đó. Nhưng mà về mình sẽ nói lại với người bạn trai đó. Và nếu như mà anh đó là một người thực sự tôn trọng mình thì mình nên dừng lại đi. Chung mất công mình mang tiếng, trong khi đôi lúc chưa chắc gì bạn đó là cái người tiêu tiền của anh này đâu. Không, mà theo chị Linh nói là cái bạn đó rất là lụy tình. Nếu mà theo cái cách lụy tình là cách đó, còn nếu không là đứng lên và nói dụ xin phép bác con đi về luôn. Vì em thấy sao? Em thì cứ bình thường coi như không có chuyện gì xảy ra. Thì xong buổi ăn đó thì em sẽ nói chuyện riêng với người yêu của em. Tại sao lại nói vậy? Mà lúc đó là trường hợp ngại lắm luôn á chứ không phải giỡn đâu. Rất ngại luôn á. Ngại lắm nhưng mình phải tỏ vẻ không có gì thôi chứ giờ phải biết làm như thế nào. Vậy thì bây giờ hôm nay thử ngồi đây có 9 cô gái ở đây, chúng ta thử kể coi là có những cái hành động nào mà của các chàng trai mà các cô gái nghĩ rằng đó là những cái hành động vô duyên. Chê bạn gái trước mặt đông người đó. Đối với em thì em rất ghét người yêu nhai nhớp nhép. Không thích người yêu nhai nhớp nhép. Rồi. Bội lắm luôn, em ghét nó nhất trên đời. Nghe cái tiếng động nó khó chịu đúng không? Hai, còn nào nữa? Mà ví dụ như ăn xong rồi ngậm cái tâm mà đi vòng là thấy kỳ rồi đó. Còn gì nữa? Em nghĩ là nếu mà con trai nói quá nhiều, không biết là chắc cũng phải là do tính cách, nhưng mà bản thân em thì em không thích người đàn ông mà đi nói nhiều quá. Còn cái này một người con trai mà kiểu đụng ai cũng bắt chuyện được, cũng nói chuyện đủ thứ chuyện trên trời. Có một người, thật sự là có một người như vậy em biết, tức là không bao giờ em thấy cái miệng người đó ngưng hoạt động luôn. Em không hiểu tại sao người đó có một cái năng lượng mà có thể nói suốt ngày như vậy luôn. Tức là gặp người này như gặp anh Bi là nói chuyện với anh Bi, vừa xong đá qua thấy anh Khoa nói chuyện tiếp với anh Khoa. Nói chung là gặp người nào cũng có thể nói chuyện được, mà em ngồi miệng nhức đầu luôn á. Tại vì cái lúc đó là nói chung trong một cái chỗ đông người đang làm việc với nhau, mà mình đang cần một cái phút giây gọi là thư giãn mà mình cứ nghe cái giọng người đó cứ văng vẳng bên tai hoài à. Mà Văn Khoa đang nhột hả? Không phải nhột, mà bị cuốn hút bởi câu chuyện đó, thấy nó đúng quá. Nhưng mà thật sự em là ở ngoài đời em một người ít nói á. Khoa ít nói lắm. Và đó cũng là một cái thiệt thòi đấy. Mình thì ước được như cái người mà bạn kể đó, mình ước là mình được nói chuyện bắt chuyện với người ta cho nó vui. Nhưng mà mình có một cái khoảng cách thì nó bị ngại, cho nên là nhiều lúc cứ thấy lầm lì ngồi có chỗ à. Bởi vậy nhìn nhiều lúc nó bị xa cách khỏi cộng đồng lắm. Nhưng thực ra là mình rất muốn nói chuyện với người ta. Ví dụ như là phải có một cái gì đó nó nhìn thấy nhau mà nó phải có một cái gì đó nó cởi mở đó thì mình mới dám nói chuyện. Chứ còn hai người mà giống như anh Ngọc Trai này, mặt đang lạnh như thế này là em không bao giờ dám bắt chuyện. Nó kiểu như vậy đó. Lạnh lắm hả em? Không, mặt nó kiểu nó đang nghiêm túc á. Hết nghiêm túc đó bây giờ nó bắt chuyện này đó. Thực ra thật ra Phương thấy là cái chuyện mà con gái không thích con trai ở nhiều điểm thì chắc là cũng sẽ có nhiều lắm. Thậm chí là việc hút thuốc nè, rồi việc đi lít dép nè, hay là việc nói chuyện to tiếng. Tức là cái gì đã không thích là không thích rồi, mà cái gì đã thích thì nó sẽ thích.
thật ra là cái chuyện mà thương nhau thì cổ cũng tròn kiểu như vậy á, tức là cái gì mà nó gặp được đúng cái đối tượng mà mình cảm thấy là đó là cái người mình thương á, thì có thể là mình cùng góp ý để sửa, hoặc là mình có thể bỏ qua được cái chuyện đó. Còn để mà xét về những cái khía cạnh mà để xét về một người đàn ông thế nào gọi là lịch sự văn minh thì cái đó là cái phép tắc thông thường thôi, và nên là những người đàn ông nên hiểu những cái phép tắc đó để mình cư xử ở những cái nơi công cộng, hoặc là những cái lần đầu tiên gặp bạn gái mình cư xử làm sao mà cho nó được điểm chút xíu, kiểu như vậy. Tính ra cái sự vô duyên với lại vô ý nó đôi khi nó cũng khá là gần nhau nhỉ. Cái ranh giới nó là thói nó quen khá mà. là mong manh luôn á. Đôi khi là mình muốn làm cái chuyện đó là mình không nghĩ tới cái chuyện đó, nhưng mà thâm ra chính Với lại không nghĩ Phương đó còn là một vô cái duyên. điều mà Phương nghĩ là cũng không, thật ra cái trường hợp này cũng ít gặp lắm, nhưng mà có một cái này Phương gặp và Phương cảm thấy rất là khó chịu, đó là một số bạn trai, người đàn ông á, khi mà họ thích thể hiện với người phụ nữ, họ hay nói về tài sản chẳng hạn, hay là lương, cái kiểu như vậy á, đó là một cái kiểu cực kỳ khó chịu luôn. Nó dốc không mà. Mấy người có tiền người ta ít nói lắm. Cũng không nghĩa là Rất cũng là- có nhiều người ta không có nói dốc đâu, nhưng mà kiểu ta thích khoa trương vậy đó. Là mình nghe mình cảm thấy rất là khó chịu. Thế còn cái chàng trai của chúng ta có bao giờ là bị rơi vào một cái tình huống là mình có một cái hành động nào đó đôi khi là vô ý thôi, nhưng mà đối với các bạn nữ đó là vô duyên không? Có, ví dụ như là mình ăn cơm xong nè, mình uống nước ngọt rồi xong cái mình mà mình chụp bịch bợm không kịp á là sẽ bị ghê đó. Cũng là một trong những trường hợp vô tình bị vô duyên luôn. Khoa Nhiều quá nhớ không nổi hả? Không, em thì bị cái tật là như nãy bạn nói, mà là lâu lâu thỉnh thoảng cũng bị rung đùi á. Thì nãy nói về chuyện rung đùi em cũng không nói một câu gì hay sao á. Nhưng mà không phải là thường xuyên, nhưng mà nhiều khi mình bị một cái thói quen vô thức. Lâu lâu đi quay phim cũng bị nhắc nhẹ một xíu, nhưng mà không phải là thì nhắc nhẹ là mình phải chỉnh lại liền. Tại cái đó ví dụ ở nhà đang ngồi một mình hay là với hai người thì nó còn đỡ, chứ cái đấy mà ví dụ đi quay phim hay là đi ăn đi tiệc gì đó mà rung đùi thì thật sự đó cũng là một cái nó vô duyên. Thì bây giờ sẽ mỗi lần đi ăn hay đi quay phim thì sẽ ngoài xem phim mình sẽ nhìn đùi mình nữa. Nếu mà thấy rung thì mình phải giữ cái đùi mình lại. ok, cảm ơn Khoa. Cái trường hợp của anh thì nó hơi lạ hơn mọi người tí xíu. Là tất cả những cái gì mà mọi người vừa nói vô duyên á, em được gặp hết á, là em là cái người có những cái đức tính đó hết á. Nhưng mà không biết làm sao nha, là trong chuyện của hai người thôi, là giữa em với lại người yêu của em thôi, là hai người lại thấy cái điểm nó rất là dễ thương mà đáng yêu lắm. Miễn làm sao mình đừng có hành động những cái việc vô duyên đó ở ngoài đời thường thôi. Rồi còn ở nhà xin lỗi chứ mà có thả bom á hả, còn chùm mền lại hửi chung nữa. Thật sự, tại vì ta thấy những cái điều đó nó rất là thú vị. Nếu như mà các bạn trong một cái mối quan hệ nào đó mà không có những cái điều mà ta nói á, thực sự là cái mối quan hệ đó nhàm chán lắm luôn á. Thà vậy mình giỡn như hai đứa con nít, rồi sau đó khi mà mình bước chân ra ngoài đường rồi đó là vị thế mình khác. Đó mới được gọi là một người biết tận hưởng về cuộc sống, chứ không phải lúc nào bạn cũng phải vậy. Mà cái đó là chỉ mới là cuộc sống hai người thôi nha, sau này có con nữa rồi là nó lại sẽ ra khác nữa. Tại vì là lúc đó là mình phải có trách nhiệm hơn, là mình phải làm gương cho con của mình trước đã. Chứ không thôi là mắc công là nó bắt chước ba mẹ nó là ở nhà thoải mái vậy, ra ngoài đường thoải mái. Nói chung là ngày hôm nay chúng ta cũng đã thấy được rằng là thật sự phụ nữ họ rất là không thích những người đàn ông của họ bị những cái tính gọi là vô duyên. Cho nên là một khi đã là đàn ông rồi, hoặc thậm chí Bao nghĩ rằng là cả hai bên luôn, nam hay nữ gì cũng vậy, chúng ta cần phải để ý một chút xíu, tinh tế một chút xíu để mà tránh những cái trường hợp vô duyên và làm cho mối quan hệ của chúng ta đôi khi nó đang đẹp thì tự nhiên cái nó bị cái gì đó gọi là hụt hẫng. Thì chúng ta cố gắng tránh những cái chuyện đó để mà giữ cho cái tình yêu của chúng ta nó lúc nào cũng luôn vui. Một lần xin được cảm ơn Khoa rất nhiều, cảm ơn các vị khách mời, cảm ơn con gái của chúng ta. Và các bạn thân mến, chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình 22h30 Chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7. Các bạn cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn có một buổi tối ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại.